Phùng Thiệu Phong nói lời xin lỗi Triệu Lệ Dĩnh để cùng chăm con nhưng không được cô ấy chấp nhận con cái người nổi tiếng dưới ánh đèn sân khấu. Lời bác bỏ mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh trước tin đồn không thể ngăn cản paparazzi truy đuổi con trai cô, Tương Hương, từ việc cầu xin truyền thông đến việc đối mặt với những tình huống khó xử về mặt pháp lý, những khó khăn của các bậc cha mẹ nổi tiếng trong việc bảo vệ quyền riêng tư của con cái phản ánh cuộc đấu tranh quyền lực tàn khốc giành quyền trẻ vị thành niên trong thời đại nổi tiếng trên mạng khi tuổi thơ của trẻ em trở thành hàng hóa công cộng. Bao giờ cuộc chiến không có người chiến thắng này mới kết thúc. Trong giới giải trí, đằng sau mỗi tia sáng lóe lên đều ẩn chứa những câu chuyện chưa kể. Khi ánh đèn sân khấu chuyển từ người nổi tiếng sang con cái của họ, ánh sáng ấy thường không còn ấm áp nữa mà còn mang đến rắc rối và tổn thương. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý của dư luận vì những vấn đề riêng tư của con cái họ. Giờ đây, người ta không khỏi đặt câu hỏi liệu có giải pháp nào cho tình cảnh khó khăn này không? Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng là một cặp đôi tưởng chừng hoàn hảo, đã sống cuộc sống bình lặng kể từ khi ly hôn. Người ta cứ ngỡ sự chú ý sẽ phai nhạt sau khi họ chia tay, nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Riêng Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp của cô đã thăng hoa, nhưng với tư cách là một người mẹ, việc bảo vệ con trai, Tương Hương, đã trở thành một nhiệm vụ khó khăn. Vào tháng 5, các cuộc thảo luận trực tuyến bùng nổ với thông tin đạo diễn Triệu Đức Âm thường xuyên đến thăm nhà Triệu Lệ Dĩnh và chơi với con trai cô. Đột nhiên, mối quan hệ và gia đình trở thành tâm điểm của dư luận. Đối mặt với những tin đồn bất ngờ này, Triệu Lệ Dĩnh đã phản hồi một cách dứt khoát bằng một câu nói đơn giản: "Được rồi, chân tôi." Điều này đã đập tan những tin đồn và giúp bộ phim mới của cô được yêu thích hơn. Những chủ đề nóng hổi dường như đã kết thúc nhưng xung đột này vẫn để lại một mùi khó chịu dai dẳng. Máy quay đã lướt qua Triệu Lệ Dĩnh và tập trung vào con trai cô. Các tay săn ảnh đang theo dõi sát sao một bữa tiệc giao thông mà trẻ vị thành niên không bao giờ nên tham gia. Lần này là Tương Hương, nhưng lần sau có thể là con của bất kỳ ai. Sự việc vẫn chưa lắng xuống. Ngay sau đó, một đoạn video ghi lại cảnh Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai, Tưởng Hương, băng qua đường đã nhanh chóng lan truyền trên mạng. Từ những động tác cẩn thận của người mẹ khi nắm tay con trai cho đến vẻ mặt lo lắng lộ rõ khi nhận ra mình đang bị quay phim, tất cả đều trở thành đề tài bàn tán. Một số người cố gắng suy đoán về cảm xúc của cô lúc đó, trong khi những người khác lên án hành vi của paparazzi là không thể chấp nhận được. Một số khác, không biết sự thật, tiếp tục khai thác đoạn video, thổi bùng sự nổi tiếng. Là một người của công chúng, Triệu Lệ Dĩnh có thể dễ dàng xử lý dư luận cá nhân, nhưng khi đối mặt với việc phơi bày và xâm phạm quyền riêng tư của con mình, cô rõ ràng đã chọn một con đường khác. Vài tháng trước, cô đã bất ngờ đăng một bài viết dài trên Weibo cầu xin giới truyền thông ngừng theo đuổi trẻ vị thành niên. Cô khẳng định mình sẵn sàng trở thành tâm điểm chú ý với tư cách là người nổi tiếng, nhưng vai trò làm mẹ khiến cuộc sống bình thường của con gái không thể bị xáo trộn. Lần này, cô hoàn toàn từ bỏ thái độ cứng rắn thường thấy, và lời cầu xin khiêm nhường của cô đã chạm đến trái tim của nhiều người. Nhưng một lời cầu xin như vậy có thể mang lại bao nhiêu thay đổi? Lời tuyên bố của Triệu Lệ Dĩnh dường như khơi dậy một làn sóng đồng cảm nhỏ, nhưng ngay sau đó lại là một làn sóng thất vọng khác. Chưa đầy 2 tháng sau, cô lại bị chụp ảnh khi đang xem kịch thiếu nhi tại nhà hát, và ảnh con cô lại bị rò rỉ, trở thành chủ đề nóng hổi. Sự cuồng nhiệt của giới săn ảnh dành cho Tương Hương không hề có dấu hiệu giảm sút, thậm chí còn cuồng nhiệt hơn trước. Các cuộc thảo luận trực tuyến có vẻ lắng xuống, một số cư dân mạng lên án giới săn ảnh xâm phạm quyền riêng tư, trong khi những người khác tin rằng các gia đình người nổi tiếng có thể chịu được sự soi mói của công chúng, và việc con cái bị chụp ảnh chỉ là một tác dụng phụ không thể tránh khỏi. Sự chia rẽ này thật đáng suy ngẫm. Tuy Phùng Thiệu Phong đã rút lui khỏi sự chú ý của truyền thông, nhưng anh lại càng cẩn thận hơn trong việc bảo vệ con trai. Mỗi khi đưa con ra ngoài, anh đều che chắn kín mít để tránh bị phát hiện. Dường như sự trưởng thành của con cái người nổi tiếng đã được định sẵn là sẽ bị phóng đại bởi ánh đèn sân khấu, và số phận này gieo mầm cho vô vàn hiểm họa tiềm ẩn. Đối với người nổi tiếng, việc có được mối quan hệ hòa thuận với con cái dường như là một điều xa xỉ khó tin. Ngay khi dư luận dần quen với vụ việc Tương Hương, việc con gái của một người nổi tiếng khác bị phanh phui đã lập tức thổi bùng làn sóng dư luận. Con gái của Dương Mịch cũng bị paparazzi nhắm đến, khơi mào một làn sóng tranh luận mới trên truyền thông về quyền riêng tư. Cuộc sống cha con của nhiều người nổi tiếng bị cuốn vào vòng xoáy dư luận, và câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dường như đã trở thành một hình ảnh thu nhỏ của ngành giải trí. Paparazzi không chịu bỏ cuộc, người nổi tiếng cũng không thể thoát khỏi. Sự thật gây sốc là một số tay săn ảnh sẵn sàng vi phạm pháp luật để chụp ảnh con cái của người nổi tiếng. Họ theo dõi nhà riêng của người nổi tiếng, bám theo con cái họ đến trường hoặc trong các hoạt động thường ngày, thậm chí còn cải trang thành cha mẹ bình thường để vào sân chơi của trẻ em. Những hành vi vô nhân đạo này không phải là trường hợp cá biệt, mà là một căn bệnh ung thư của toàn ngành. Trớ trêu thay,
một số người trong công chúng lại cho rằng vì họ đã chọn nghề này, họ nên chấp nhận hậu quả, hoàn toàn phớt lờ quyền của trẻ em với tư cách là những cá thể độc lập, những đứa trẻ vô tội. Vậy mà chúng lại bị ép trở thành nạn nhân của sự chú ý của truyền thông. Liệu điều này có công bằng? Mặc dù một số khu vực đã ban hành quy định bảo vệ quyền riêng tư của trẻ vị thành niên, vấn đề phơi bày hình ảnh con cái của người nổi tiếng vẫn là một cuộc chơi không hồi kết. Sự tiến bộ rõ ràng này mang lại chút nhẹ nhõm tạm thời, nhưng cuộc khủng hoảng tiềm ẩn đang ngày càng trở nên rõ ràng. Một số nền tảng tuyên bố kiểm duyệt nghiêm ngặt video và ảnh của trẻ vị thành niên, nhưng những biện pháp kiểm soát này liên tục bị phát hiện là không hiệu quả. Để săn đón lượt nhấp chuột, các quy tắc đang bị vi phạm và giới truyền thông cùng các tay săn ảnh ngày càng trở nên táo bạo. Cuộc sống gia đình của những người nổi tiếng dường như đang trải qua rạn nứt ngày càng lớn, với những bất đồng ngày càng nghiêm trọng. Một số người tin rằng sự giám sát pháp lý chặt chẽ hơn là chìa khóa để giải quyết vấn đề, trong khi những người khác lại hy vọng vào sự thay đổi trong dư luận. Hiện tại, tình hình chỉ làm trầm trọng thêm sự chia rẽ và đối kháng, khiến việc hòa giải dường như là một viễn cảnh xa vời. Từ Triệu Lệ Dĩnh đến Phùng Thiệu Phong và nhiều gia đình người nổi tiếng khác, vô số trường hợp tương tự cho thấy quyền riêng tư của trẻ em đang đứng trước nguy cơ bị tước đoạt một cách tàn nhẫn, và việc giải quyết vấn đề này giống như một cuộc chạy marathon không biết điểm dừng. Sự chuyển mình của Phùng Thiệu Phong từ một thần tượng nổi tiếng thành một diễn viên được kính trọng. Tháng 9 năm 2025, Cảnh Điềm và Phùng Thiệu Phong bất ngờ vướng vào tin đồn kết hôn chớp nhoạc, ngay lập tức trở thành tâm điểm dư luận. Hai người bị cáo buộc nảy sinh tình cảm khi đóng chung trong phim truyền hình Lãng Khách và lặng lẽ đăng ký kết hôn vào ngày 29 tháng 8. Nguồn tin đồn đã bịa đặt bằng chứng xác thực bằng cách chỉnh sửa video quảng cáo và cảnh hậu trường, khiến mọi người lầm tưởng là có bằng chứng. Sự việc này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội với chủ đề kết hôn chớp nhoáng của Phùng Thiệu Phong và Cảnh Điềm dẫn đầu top tìm kiếm thịnh hành, khiến nhiều cư dân mạng nghi ngờ tính xác thực và đưa ra nhiều suy đoán. Tuy nhiên, hãng phim của Cảnh Điềm và Phùng Thiệu Phong đã cùng nhau bác bỏ tin đồn, nhanh chóng làm rõ sự thật và dập tắt những lời đồn đoán vô căn cứ. Tuy nhiên, sự việc này đã trở thành bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong. Sự lan truyền của tin đồn này đã vạch trần hệ sinh thái, ưu tiên lưu lượng truy cập, méo mó của ngành công nghiệp giải trí. Kẻ tung tin, hiểu rõ sự quan tâm của công chúng đối với đời tư của người nổi tiếng, đã khéo léo sử dụng các cảnh quay được chỉnh sửa, thao túng dòng thời gian và bịa đặt, tiết lộ nội bộ để đóng gói các clip quảng cáo phim truyền hình thành bằng chứng tin tức kết hôn. Ví dụ, một clip Phùng Thiệu Phong dạy Cảnh Điềm cưỡi ngựa được ghép với nhạc nền mơ hồ và lời thoại bình thường bị hiểu nhầm là cãi vã của cặp đôi. Ngay cả nam diễn viên Kiều Sơn, vốn không liên quan, cũng bị lôi kéo vào tin đồn với việc anh vô tình đăng lại để tăng thêm độ tin cậy. Chiến thuật bịa đặt tin đồn này chọn bạn diễn, chỉnh sửa các clip cũ và mời người trong ngành làm người đại diện đã trở thành một thông lệ phổ biến trong ngành giải trí. Nó không chỉ buộc người nổi tiếng phải chịu áp lực lớn từ dư luận mà còn gây xáo trộn nghiêm trọng cuộc sống thường nhật của họ. Việc Cảnh Thiên và Phùng Thiệu Phong nhanh chóng phủ nhận tin đồn đã chứng minh cách tiếp cận chín chắn của ngành giải trí trong việc xử lý tin đồn. Studio của Cảnh Thiên đã phản hồi trực tiếp bằng một tuyên bố ngắn gọn, giả mạo, chưa kết hôn, độc thân. Phùng Thiệu Phong cũng làm theo, khẳng định rõ ràng rằng những tin đồn này là vô căn cứ. Lập trường kiên định của cả hai bên đã ngăn chặn tin đồn lan rộng hơn nữa. Phản hồi nhanh chóng, chính xác và mạnh mẽ này đã tránh được sự lan truyền thứ cấp do những lời giải thích dài dòng và tạo ra một tấm gương tích cực cho công chúng. Cuộc sống riêng tư của người nổi tiếng không nên bị hy sinh vì danh vọng và tiền bạc. Sau khi tin đồn lắng xuống, Phùng Thiệu Phong đã thành công trong việc tái xuất với 3 bộ phim. Trong phim Mặt Trời Treo Trên Trời, anh đã thoát khỏi hình tượng thần tượng phim cổ trang truyền thống, đảm nhận một vai diễn phức tạp và sâu sắc về mặt cảm xúc. Chỉ cần liếc nhìn trong trailer, khán giả đã thấy được sự kìm nén và đấu tranh nội tâm của nhân vật, cho thấy sự đa năng của anh trong vai trò diễn viên. Sự thay đổi này không phải ngẫu nhiên. Ngay sau khi ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đã bắt đầu chủ động rũ bỏ cái mác nam chính phim cổ trang, mở rộng phạm vi diễn xuất của mình qua các tác phẩm như Đồ Lang và Anh Hùng Xạ Điêu, dựa vào việc khắc họa nhân vật sâu sắc hơn thay vì chỉ gây chú ý và bàn tán. Bước đột phá trong phim truyền hình càng củng cố thêm sự chuyển mình của anh. Trong phim, Phùng Thiệu Phong rũ bỏ hình tượng quý ông lịch lãm, hóa thân thành một người lính rắn giỏi, khắc họa rõ nét tinh thần trách nhiệm và sự kiên cường của nhân vật. Trong nhiều cảnh chiến đấu, diễn xuất vững vàng và mạnh mẽ của anh đã giúp khán giả cảm nhận được sự trưởng thành của nhân vật từ ngây thơ đến trưởng thành. Bộ phim ra mắt với tỷ suất người xem 3,059%, chứng minh sự công nhận cao của thị trường đối với kỹ năng diễn xuất của anh. Trong phim điện ảnh Sao Quân Tình Nguyện, Hòa Bình Đẫm Máu Sao, Phùng Thiệu Phong vào vai Lâm Bảo Phát, chỉ huy trung đoàn xe tăng, mang đến sự chân thực cho bộ phim chiến tranh bằng diễn xuất kiên cường và dũng cảm. Thông qua những tác phẩm này,
Phùng Thiệu Phong gửi đi một thông điệp rõ ràng, một diễn viên thực thụ dựa vào công việc chứ không phải xì căng đan. Khác với Phùng Thiệu Phong, Cảnh Điềm chọn cách giữ kín tiếng giữa những tin đồn. Các nền tảng mạng xã hội của cô không tích cực quảng bá hoạt động, thay vào đó tập trung chia sẻ những khoảnh khắc đời thường trong công việc và cuộc sống. Cô không hề phô trương việc phản hồi tin đồn, vẫn giữ nhịp độ riêng, chăm chỉ làm việc trên phim trường, tương tác với người hâm mộ và chia sẻ những khoảnh khắc đời thường. Thái độ điềm tĩnh này xuất phát từ sự thấu hiểu sâu sắc về vị thế của bản thân, từ việc ban đầu bị gắn mác nữ diễn viên được hậu thuẫn cho đến vai chính trong Tư Đằng, rồi trở lại sau những biến cố tình cảm. Cô đã liên tục khẳng định bản thân qua các tác phẩm, dần dần cải thiện kỹ năng diễn xuất. Như cô từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn, các mối quan hệ nên được tiến hành từ từ và sự nghiệp nên được xây dựng vững chắc. Chính sự tự nhận thức rõ ràng này đã giúp cô giữ được bình tĩnh trước những lời chỉ trích từ bên ngoài, giúp cô nhận được sự tôn trọng của nhiều khán giả. Những trải nghiệm của Phùng Thiệu Phong và Cảnh Điềm phản ánh quy luật sinh tồn của ngành giải trí. Sự nổi tiếng có thể tạo nên tiếng vang, nhưng chỉ có sự nỗ lực bền bỉ mới thực sự quan trọng. Sự lột xác của Phùng Thiệu Phong chứng minh rằng giá trị đích thực của một diễn viên không nằm ở số lượng chủ đề thịnh hành, mà nằm ở khả năng xây dựng nhân vật gây được tiếng vang với khán giả. Ngược lại, Cảnh Điềm thể hiện sự độc lập đích thực với sự điềm tĩnh, không phải bằng cách chống lại dư luận mà bằng cách tìm ra nhịp điệu riêng và sống đúng với con người mình. Những tin đồn về cuộc hôn nhân chóng vánh của họ cuối cùng cũng sẽ tan biến, nhưng sự lựa chọn của Phùng Thiệu Phong và Cảnh Điềm đã mang đến một bài học sâu sắc cho ngành công nghiệp này. Trong thời đại mà sự nổi tiếng lên ngôi, việc theo đuổi đúng với khát vọng ban đầu và để tác phẩm của mình tự lên tiếng là con đường mà các diễn viên nên theo đuổi.